Okay, hello me. Can you open your camera? No, my camera is stuck. Nó bị gì vậy thầy? Nó bị cái gì mà chèn vô không có xong màn hình được á. Okay, rồi. Where are you at the moment? Con đang ở In đâu? my grandparents' house. Nó Okay. ở quê à. Okay. Mạng ở đây hơi lá nên thầy thông cảm nha. Thầy hỏi Hiếu My ơi, con có tính học tiếp không? Do you plan to study? I don't care. Đó là quyền quyết định của bố mẹ thầy. Okay, vậy nếu mà that's good. Tuần trước là mình học tới cái bài lúc mà con đăng ký là con đăng ký khóa bao nhiêu giờ hả mình? Con nhớ không? Giờ 45 phút thầy. Không phải 45 phút là cái thời lượng một buổi học, còn ý thầy á là cái con học bao nhiêu buổi ấy. Con hiểu ý thầy không? 1 năm á thầy. Một năm vậy là cũng nhiều á đúng không? Là con học từ chắc cũng lâu rồi ha. Vâng. Thầy hiểu rồi. Nếu mà cho thầy hỏi là con học trước là con học cuốn khác chứ con đâu phải học cuốn solution đâu đúng không? Tại vì một năm mà hiểu ý thầy không? Hay là con học solution từ hiểu ý thầy, tức là cái lúc mà con mới vô ở đây học nè là con học giáo trình học solution luôn hả? Ồ, con biết cái giáo trình mình đang học tên gì không vậy? David thầy. Hả? Cái giáo trình là cái gì thầy? Là cái cuốn sách đó. Ủa, con hiểu cuốn sách không vậy? Con biết cuốn Nha. sách là cái gì không? Con không có mang con cuốn sách thầy. Ủa, không phải, ý thầy nói là cái mà mấy thầy cô dạy cho con. Ủa là ở đây con không có sách hả? Dạ đúng rồi. Ừ. Okay, con học qua bao nhiêu giáo viên rồi nè? How many teachers have you learned? One, only one. Only one. Ok, vậy thầy là người thứ hai. Của mình là lớp năm 1 năm. Bữa mình học Unit 6C, nên mình học Unit 6D ha. Okay, reading this one. Đọc cái này đúng không ta? Đúng rồi, chính xác. This one. Rồi, okay, Me, can you see my screen? Can you see my Yes. screen? Okay, good. So today we are going to study reading. Okay, do you know reading? Do you know reading? Con có đang tập trung không hay là con đang làm việc gì khác? Con đang tập trung thầy. Okay. Reading. Stranger than fiction. Okay, do you know what is fiction? Không biết thầy. Okay, rồi. Thôi bây giờ ba chữ này đi. Trong ba chữ này con có không biết chữ nào. Thôi bây giờ reading trước nào. What is reading? Reading là gì? Đọc hiểu. Đọc hiểu. Đúng rồi, reading là đọc hiểu. How about stranger? You know stranger?
Cái chữ stranger No. nó đi từ cái tính từ, rồi ông yêu thật thôi. Cái chữ stranger này là nó đi từ cái tính từ strange, có nghĩa là gì hả con? Strange có nghĩa là kỳ lạ. Ok, Ok. như vậy stranger tức là kỳ lạ hơn thôi. Stranger than mình dịch là kỳ lạ hơn, được chưa? Nhớ không, bữa mình học cái sau cánh hơn á, kỳ lạ hơn. Yes. Kỳ lạ hơn. Kỳ lạ hơn đúng không? Strange tức là lạ lùng á, kỳ lạ, right? Strange. Ví dụ mình nói là that's strange, ví dụ mình nói một cái gì đó that's strange tức là nó có vẻ kỳ lạ, ấy là cái thứ đó, nó có vẻ kỳ lạ, right? Rồi bây giờ mình cần giải quyết thêm một chữ là chữ fiction. Ok, thầy sẽ sử dụng từ điển ha. Mình nên tập thói quen tra từ điển tiếng Anh. Ok, ý thầy là từ điển Anh á, được chưa? Thì muốn Cambridge hay cho nó kiểu cuốn này thì nó dễ sử dụng hơn những cuốn kia. Mình gõ chữ fiction vô, enter, đây. Rồi đọc cho thầy cái đây là nghĩa nó nè. Đây cái dòng là the type of book. Rồi con đọc xong dòng đó chưa nè? My ơi. Thầy. Ok. Rồi con có hiểu cái dòng nó nghĩa là gì không nè? The type of book or story that is written about imaginary Cái này đọc là read. characters. Khoan stop, chữ này đọc là written. Written About imaginary character. Thầy ơi cho con tắt mic nha, tại bây giờ bên con có em nhỏ vô thầy. Okay, imaginary characters. Con đọc lại này. Imaginary characters. Con ơi. Thôi vậy thầy giảng ha, không cần nói đâu. Dễ rồi. Rồi fiction có nghĩa là gì ạ? Là nó có thật không? Is that real? Imaginary là gì? No. Là tưởng tượng đúng không? Như vậy tưởng tượng là có thật không? Không. Hiểu chưa? Do you understand? Imaginary Yes. là không có fiction tức là gọi là hư cấu á con, hư cấu. Rồi, mới hiểu cái này chưa? Hư cấu là không có thật. Đây. Nó là một thể loại văn học ha. Đây, hư cấu. Rồi, ok, con có react là được ha. Này, được chưa? Nè, hư cấu. Hư cấu có thể cái từ này con biết rồi hoặc con chưa biết đúng không? Nhưng mà nói một cách nói một cách cho dễ hiểu thì hư cấu nghĩa là không có thật, được chưa? Nè. Hay là giả tưởng, hư cấu hay giả tưởng nói chung là một hình thức kể chuyện mà cái gì ạ? Trong bất kỳ phương tiện nào bao gồm người, sự kiện hoặc địa điểm là những từ tưởng tượng khác không dựa trên lịch sử hoặc thực tế. Tức là nói chung á, hiểu cách nôm na là gì? Là đối với cái thể loại hư cấu á thì nó là do chính cái nhà văn đúng không? Cái tác giả gọi là sáng tạo nên rồi. Nó không có thật trong thực tế nữa. Nó không dựa trên một cái câu chuyện có thật. Understand? Rồi, react giúp thầy nào. Rồi, ok vậy thôi. Mình vô bài của mình ha. So today we're studying reading Strangers Than Fiction. Rồi, let's read the paragraph then answer the questions below. Ok. Rồi con có tiện đọc không My? Ok. Rồi, con đọc đi rồi được rồi. Thầy thấy cái như vậy ổn rồi. Rồi, con đọc ha. Hundreds of years ago, travelers started stories. Rồi. Cái chữ này nè, cái chữ này không đọc là shared nha con, chữ này đọc là shared. Shared. Đọc lại là hundreds of years ago, travelers shared stories. Hundreds years ago, travelers shared stories about strangers
animals Strange, found cái này đọc là strange, không có strange. Stranger là có chữ R ở đằng sau nhớ không? Cái chữ hồi nãy mới là stranger nè. Cái chữ này mới là stranger nè My. Đây, lấy cái chữ này không? Cái chữ này nè, con thấy không? thấy thầy Cái chữ này mình mới đọc là stranger, còn cái chữ này thì mình đọc là strange. Rồi đọc lại hay là strange. My ơi bật mic lên nào. Strange. strange Stranger. stranger Stranger. stranger Strange. Strange. Con ơi. strange Rồi ok tiếp. strange Strange animals from. strange animals found other parts of the world, but in most people's opinion, their stories These. were These. these These. these stories were just cái đó là gì? Myths Myths. Myth. myths Chữ này hơi khó, ý là cái chữ này mới ha, chữ này mới. Chữ này mới. Cùng nghe ha. Chữ này mới ý là thì chữ này nó nằm trong câu hỏi luôn. Lấy câu hỏi cái chữ này nghĩa là gì? Rồi, mình cùng nghe âm đọc nó ha. Myth. myth Myth. myth Myth. myth Myth. Myth. Ok, myth. Mà ở đây là có myths. Nó có S đúng không? Nào con nhìn nè. Ở đây nó có S nè, myths. Myths. Hơi khó. Nó âm sờ, xong rồi nó âm sờ nè. Từ đến đây đúng không? Myth. Cái chỗ H là âm sờ. Rồi thêm S vô thì là âm sờ. Vậy đọc là myths. The animals were not real. Vô. Tiếp nào. myths. The animals were not real. However, in the few cases they were wrong, the animals were real, and hundreds of years later, people proved it. People. People Chứ đọc là proved. Proved. Không có prove it nha con. Proved it. Proved. Proved kết thúc là âm d. Proved. Thì âm d nối qua chữ it là thành proved it. Proved it. Các bạn hay nào? Proved it. proved it. Very good. Proved it. Proved it. Proved it. Very good. And hundreds of years later, people proved it. Proved it. Có thể đọc lại một lần rồi đến chỗ it nha. And hundreds of years ago. Rồi có S ở đằng sau chữ years à. Hundreds of years ago, travelers shared stories. Cái này đọc là share âm e nha. Shared stories. Shared stories about strange animals from other parts of the world. Very good. But in most people's opinion, their story were just myths. The animals were not real. However, in the first case, they in a few. Cái này là few ha. In a few cases. They were wrong. They were wrong. The animals were real, and hundreds of years later, people proved it. Prove it. Proved it. Right, okay, let's answer the question. So number one, what is a myth? What is a myth? Để thì nói rồi đúng không? Nhớ không?
Nghĩa tiếng Việt của nó là gì con nhớ nè, nghĩa tiếng Việt trước đi rồi xong rồi mình sẽ nhanh sau. Nghĩa tiếng Việt của từ myth là gì hả con? Cái nghĩa tiếng Việt của từ myth là gì nào? Do you remember? What is the Vietnamese meaning of myth? Con ơi. Các thầy. What's in Là gì? là những động vật hư cấu hả thầy? Động vật hư cấu hả? Câu chuyện hư cấu ha. No, it's the story. Myth. Myth. A myth is a story that some people believe, but that isn't actually true. Rồi, nghĩa là sao? Là do you understand this sentence? Do you understand this sentence? A myth. Myth là một cái câu chuyện, được chưa? Mà một vài người tin vào nó, nhưng nó không hoàn toàn là đúng nha. Tức là nó có thể đúng, Không hoàn toàn có thật. không hoàn toàn có thật, right? Tức là sao? Cũng có khả năng kiểu là 50-50, con hiểu không? 50-50 tức là sao? Tức là cũng có thể là nó có thiệt, hoặc là cũng có thể nó không có thiệt. Con hiểu không? Con hiểu không My? Hiểu. Hiểu Hiểu thầy. What were people wrong about? People wrong about some Strange animals. Animals being myths. Being myths. Being myths. Để đọc They myth, were con myth nhưng mà là myth. myths They were actually real. actually real. Đọc lại nè. Actually real. One more time, please. Actually real. Rồi nghĩa là sao? Con người. Con người tiếp. Con người khác sai về khi mà nghĩ rằng những con động vật kia đều không có trên đời, nhưng thật ra nó có. Chính xác, đúng rồi. Tức là người ta nghĩ mấy con đó chỉ có trong gọi là gì ạ? Tưởng tượng, đúng không? Không có thật. Nó không có thật là có trong tưởng tượng, đúng không? Một cái gì mà có trong tưởng tượng là nó không có ngoài đời thật. Nhưng mà thực tế chứng minh là sao? Nó có ngoài đời thật. Do you understand? Yes. Okay, good. Rồi, let's listen. myth, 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 Myth. myth, Myth. Đọc lại anh thầy nào. myth, myth, Myth. myth, myth, Myth. Rồi. Myth. Rồi các bạn hãy định nghĩa nào. A story from ancient times. Rồi, ok. Con đọc xong định nghĩa chưa? A story from ancient times, especially one that was told to explain natural events or to describe the early history of a people. Một cái câu chuyện từ thời ancient là gì? Cổ đại. Đúng rồi, từ thời xa xưa, đúng không? Thời cổ đại. Đặc biệt cái câu chuyện này thì được kể để mà giải thích những cái hiện tượng tự nhiên hay là miêu tả cái lịch sử, cái thuở sơ khai của loài người ha, cái buổi sơ khai của loài người, hiểu không? Thứ nhất, myth có ra đời từ khi nào con? Ở hiện đại hay là ở quá khứ? Ở trong xã hội hiện đại hay là từ thời xa xưa? Ở trong thời xa xưa. Chính xác, ở thời xa xưa ha. Mục đích của myth để làm gì ha con? Mục đích vì sao người ta phải có myth, là người ta cần có myth, người ta sáng tạo ra myth để làm gì? Có hai chức năng. Một là dùng để nói về nhân vật hư cấu và một câu chuyện cổ tích hư cấu. Nhưng mà mục đích là gì? Giải thích hiện tượng tự nhiên và mô tả cái lịch sử buổi sơ khai của loài người. Ok, tự nhiên ha.
Sailor. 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 Sailor là thủy thủ ha. Thủy thủ. Habitat. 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 Very good. Habitat. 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 Habitat là the place where a particular type of animal or plant is normally found là gì? Môi trường đúng không? Nơi sinh sống. Được chưa? Của một cái loài động vật hoặc là một cái thực vật. Giant. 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 Giant là very large, nghĩa là khổng lồ ha. Explorer. Âm này đọc là Explorer. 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 E với x mình đọc là x. E với x E với x E với x mình đọc là explorer. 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 Can you repeat explorer? Explorer. Explorer. Explore. Explorer. Explorer. Explore. Nếu mà đọc chậm ra là explorer. Đọc lại thầy. Explorer. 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 Nghĩa là gì con? What is explorer? What is explorer? Nhà thám. Hiểm. Nhà thám hiểm ha. Kịp không? Ok thôi. Rồi ok. Hãy gửi con 5 cái từ này ha. Rồi. Okapi. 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 Okapi là An African animal belongs to the same family as giraffes, but a smaller with a dark body with white lines. African. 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 Teacher. An African. Không, nhấn nút 1 con ơi. African. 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 African animal belongs to the Same families as giraffes. giraffe. Giraffes. But Giraffes. is Much smaller with a dark body and white lines across legs. very good. Number 2. Một cái loài voi thôi ha. Một cái loài voi châu Phi được chưa? Description. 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 Script circle. Description. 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 Script con ơi. Script. Description. Description.
description, Okay, good. Type. type, type, Description là mô tả ha, mô tả, sự mô tả được chưa? Type là gì? Là loại ha, type là loại. loại, Crash crash, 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 là to hit something hard, tức là đâm vào nhau. Crash là đâm vào nhau ha. Được chưa? Survive. Survive. survive, Survive. survive, Survive. survive, Là survive là gì hả con? Có đi survive. cố gắng sống sót, Sinh tồn, chính xác. Sinh tồn ha. Có biết chữ sinh tồn không? Là cố gắng sống sót á. Sinh tồn là con cố gắng sống sót trong một cái, chẳng hạn là điều kiện khắc nghiệt, đúng không? Trong một cái điều kiện khắc nghiệt thì con phải survive. Ví dụ như là in a where do you need to survive? Cái nơi ở nơi nào thì mình cần phải survive nè. Dễ đó, bữa mình học rồi á, như là bữa mình mới học cái bài luôn á. Nói về cái gì? Survive in a okay, for gì? Khu rừng là gì nè? forest, Đúng không? Sinh tồn ở trong rừng, right? Survive on an island, right? yes, Vùng trên đảo hoang, right? Rừng đảo hoang on the mountain, right? For example. Rồi lizard is easy, right? Lizard là con gì? con ngựa vằn, Hả? No. Ngựa vằn là zebra. Ngựa vằn là con này nè. con mà có mấy cái sọc đen đó thầy. No. Lizard sao có sọc đen được ta? Thằng Rồi lằn đó bây giờ thôi. coi. Con được quay đó mà con không nhớ. Rồi bây giờ mình coi hình. Con lizard chắc chắn. Ok, con lizard con tìm thấy được trong nhà của con, nhưng trong nhà con chắc chắn có con lizard luôn. Thầy for sure. Đây. What is a lizard? Đây là con lizard nè. Con gì vậy? Không biết con này hả? Con này nó ở trên tường á con. Thằng lằn đó thầy. Đúng rồi, thằng lằn. Chính xác. Được chưa? Rồi. Nhìn nó lạ quá. Rồi ghi vô lizard đó nè. Con này là điển hình luôn nè. Đấy. Lizard. Thằng lằn ha. Sao quen không? Quá là quen luôn rồi. Quá quen luôn thằng lằn. Quá quen thuộc đúng không? Hai con hay thấy con này ở đâu? Where do you usually find the lizard? Này sao thầy? Con thường thấy con này ở đâu nào? Where can you find the lizard? It is In on my the... house. Yeah, but Đây. cụ thể hơn xíu là ở đâu trong nhà? Trong nhà có nhiều chỗ lắm, nhưng con này nó thường xuất hiện ở đâu? Khu vực nào? Nó có ở dưới sàn không? No. Nó ở đâu con? Nó ở dưới sàn thì mà nó bị rớt xuống đất thôi đúng không? Bình thường con này nó bám vô đâu? Nó bám vô tường. So you can say it is on the wall. Repeat after me, on the wall. The wall. On the wall. On the wall. Rồi, finish ha. Rồi, tiếp. Rồi, okay. Let's look. I have 4 pictures. Right? What animal can you see in picture number 1? Cái này mấy này chắc hơi lạ rồi, có thể con không biết. I think you don't haven't seen these animals before. Thôi thầy rồi thôi bây giờ là trong 4 bức này con biết con nào đi cho nó dễ. Thầy nghĩ con biết con C. I think you know the C. I think you know picture C. Gorilla. Gorillas. Repeat after me, gorillas. Con ơi, gorillas. Gorilla. Gorillas. Gorilla. Okay, very good. That's right. How about picture D? What animal is that? Giant squid. Giant squid. Giant squid.
Squid là con gì con? Con bò. Do you want to see a giant squid in real life? Do you want to see a giant Yes. squid? Okay. Yes, please. Let's see a giant squid. I'm curious about giant squid too. Like, what does it actually look like, right, in the real life? Okay, let's okay, cái này đi ha. Cái này đi. What if you were attacked by a giant squid? Let's do this one. We are taking you into the deep on the search for the giant squid. It's a deep ocean creature. It's elusive, and it more than lives up to its name. Oh, my God. For the first time, the giant squid was captured on video in U.S. waters. This happened in the Gulf of Mexico, and tonight we are meeting the self-proclaimed ocean explorer who's explaining how her team finally found it. Here's CBS 4's Jim DeFeeti. Giant squid is starting, sir. I think we've all seen the Disney Jules Verne version of the giant squid. We'll be fighting at close quarters with the most tenacious of all sea beasts. Stay clear of the tentacles. They'll seize anything within reach and hang on to the death. You can't ask for a much better monster than a giant squid. And it's got 8 arms and 2 extremely long lashing tentacles that can grasp onto anything. It's got a parrot's type beak that can rip flesh. It's got eyes that are bigger than any other eyes in the known animal kingdom, the size of a human head. And it's got a jet. Okay, cái này là phim mà. This is not real. Ý là ở ngoài đời nó không có vậy. Thầy nghĩ là I think let's watch this one. Đúng rồi đó. I think this one is much better. Is it big? Is it big? You know, giant, Yes, I very see. large, right? Very large. Imagine you're out for a blissful Okay. swim, trying to catch a glimpse of some beautiful whales. The sun is shining, the water feels refreshing, and something just brushed past your leg. Something slimy, slithery, something really, really big. A giant squid has decided you're its next meal. How did a giant squid get the drop on you? Are you going to be next on the dinner menu? And how can your measly 2 arms take on 8? This is What If, and here's what would happen if you were attacked by a giant squid. Giant squids. Cái đoạn video này nó đang nói về một cái trường hợp giả định, hay là nếu như bạn bị tấn công bởi cái con này thì sẽ như thế nào, My hiểu không? Tức là cái chữ what if nó nghĩa là giả định thôi, là nó không thực, tức là ở trong thực tại thì mình không có bị, đúng không? Nhưng mà giả sử nếu mình bị thì sao, đúng không? Nếu mình bị, tức là một cái giả định thôi. Are one of the ocean's most enduring mysteries. They live in the deepest waters of the ocean and are rarely seen by humans. In fact, most of the stuff we do know about them is from dead carcasses that wash onto shore. Like its smaller relatives, the giant squid has 2 eyes, a beak, 8 arms, 2 feeding tentacles, and a siphon. All stuff you don't want swimming up against you. Giant squids mostly eat deep water fishes and other squids, including going full-on Hannibal Lecter and eating their own kind. And they do not mess around. In fact, they're known to attack entire schools of fish from below. Once they grab a meal with the suckers on their feeding tentacles, they drag the prey down to their sharp beak. This cuts the prey into more manageable pieces. And as if you weren't already too scared to ever go swimming again, they start doing even more damage. The giant squid then uses its radula, which is like a tongue covered with teeth. This slices and dices the prey up into even tinier bite-sized pieces. Dinner is served.
maybe you should get out of the water. Like right now. If you're unlucky enough to be hunted by a giant squid, I've got some bad news for you. The giant squid's sheer size, strength, speed, and hunting abilities would make it extremely difficult to escape. The first stealthy move it would make is attacking you from below. Horrifying, right? Well, it gets worse. The giant squid probably isn't going to devour you right then and there. It's going to drag you into deep water where it feels safe from its own predators. Because it's so fast, you would definitely struggle with the changing pressure, and your eardrums would certainly burst. This speedy whiplash may also break some of your bones from the giant squid holding you so tight. If you're somehow not dead by being gripped and scraped by the feeding tentacles, the giant squid would use all of its arms to bring you to its beak. If you're at this stage, the hope of escape is pretty non-existent. The giant squid is using all of its strength to pull you in for dinner. And I know it's a bad time to say this, but it won't be a quick death. You see, giant squids have a bit of a gag reflex problem, so they're going to eat you nice and slow. Okay, I think it is enough. Rồi có hình dung ra được chưa, nếu mà bị tấn công bởi cái giant squid như thế nào ha. Rồi, okay, so we have giant squid. D, C is gorillas. B là Okapia. Okapia con hồi nãy mình nói ha, con của châu Phi. Và A là Komodo dragons. Thầy cũng biết, thật ra hai con này thầy chưa gặp bao giờ. Thật sự luôn. These animals I haven't met in real life before. Con cũng chưa gặp hai cái con A, B hả? C này cũng không, C thì squid thì mực thì mình biết rồi đúng không? Còn giant thì nó chỉ là cái phiên bản lớn hơn. Ví dụ con mực bình thường mình hay ăn đúng không, thì nó nhỏ, thì con này dạng là khổng lồ. Nói chung squid lại